Hello, xin chào các bạn nha. Thì hôm nay mùa dịch rồi, tiệm hớt tóc cũng đóng cửa nên hôm nay mình sẽ dùng một cái dao cạo râu này để mình hớt tóc để xem như thế nào nha. Rồi, bây giờ ok, mời các bạn tiếp tục theo dõi video của mình. Ok, xong rồi đó các bạn. Thì sau một thời gian cũng là hơi lâu đó thì mình đã hoàn thành cái kiểu tóc của mình bằng cái chiếc dao cạo râu của mình. Ok, vì video mình xin kết thúc tại đây. Nếu các bạn yêu thích video mình thì hãy đăng ký kênh và đừng quên bấm vào chuông ở bên cạnh để luôn theo dõi và xem những video mới nhất từ kênh của mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo.